감격스러운 게 있어요. Và thêm một cái điều mà tôi thấy phước nữa. 네, 어떻게 우리 자매님들 세 분이 이렇게 찬양을 인도하고 하나님께 경배를 드리는지 감동이 됐습니다. Tôi thật cảm động khi mà thấy các bạn nữ là những người chơi đàn xong rồi hướng dẫn trong cái sự khen. 베트남은 여성분들이 베트남은 여성분들이 실권을 갖고 있다는 얘기를 들었는데 이 찬양 인도할 때 보니까 그런 것 같아요. Một sư nghe nói đó là ở Việt Nam đó, phụ nữ là rất là hoạt bát năng động, nhiều khi là làm việc hơn đàn ông nữa, nhưng mà chưa thấy thực tế, bữa nay mới nhìn thấy. 어저께는 형제님 한 분이 나와서 했었는데 오늘은 자매님 세 분이 나와서 이렇게 인도했습니다. Hôm qua thì bên kia chỉ có một bạn trai đứng đây để hướng dẫn thôi, hôm nay có 3 bạn nữ. 뒤에 얌전하게 앉아 계셨는데 세 분이 앞에 나오니까 이건 여 장군 같구나 이런 생각이 들었어요. Lúc ngồi ở đằng sau á, lúc mà mấy cô ngồi đằng sau thì thấy rất là bình thường, nhưng mà khi lên đây rồi thì giống như gọi là nữ tướng vậy đó. 너무 감사하고요. 특별히 제 말을 안 해도 될 것 같아요. Ông nói là ông khỏi dùng cũng được. 특별히 이 느헤미야 교회는 목사님도 여성분이시고 mà mình thấy ở đây cũng đặc biệt hội thánh Nê-mi á, mục sư cũng là nữ mục sư. 찬양 인도하고 기타 치고 북 치고 하는 분도 여성분이시고 cả nữ cũng biết chơi trống, chơi đàn guitar, trong thờ phượng. 이 교회 남성분들은 참 많은 복을 받았다고 생각합니다. Vậy là những người nam trong hội thánh này thật là rất là được phước. 성경에도 부부 가운데 정말 복받은 부부들이 있습니다. Trong Kinh Thánh cũng có nói về những cái cặp vợ chồng rất hạnh phúc. 사도행전에 보면 브리스길라와 아굴라가 등장합니다. Chúng ta thấy Bexin, Aquila. 처음에는 아굴라만 등장했었는데 ban đầu thì chỉ nhắc đến Aquila thôi. 나중에는 브리스길라 아굴라로 이렇게 고정됩니다. Nhưng mà sau đó thì mỗi lần mà nhắc đến là nhắc đến 2 người một lần. 당시에 여성의 이름은 잘 드러나지 않는 시대였습니다. Chúng ta cũng biết là thời kỳ đó là nữ ít có được đề cập, ít có được nhắc đến. 그래서 예수님께서 올병이요 기적을 행하실 때도 남자분들만 숫자를 헤아려서 5,000명이라고 했던 거예요. Cho nên chúng ta nhớ là khi Chúa làm phép lạ 5 cái bánh 2 con cá đó, thì cũng con số cũng chỉ đếm những người nam thôi. 그런데 놀랍게도 브리스길라 아굴라라고 하는 유명한 부부의 이름이 이제 여러 번 등장하게 된 거예요. Nhưng mà chúng ta thấy là Bexin và Aquila và Bexin thì xuất hiện cùng nhau rất là nhiều lần ở trong Kinh Thánh. 왜냐하면 사도 바울이 고린도라고 하는 곳에 가서 전도할 때 그 부부를 만나게 됐던 거예요. Và trong hành trình đi truyền giáo đến miền Corinto thì Phaolô đã gặp được 2 người này. 서로 천막 만드는 직업을 갖고 있었기 때문이에요. Họ gặp nhau vì có cùng một cái nghề là may trại. 사도 바울이 자기도 그런 기술이 있으니까 그들하고 같이 일을 하면서 대화를 나누면서 복음을 전하게 됐습니다. Phaolô cùng nghề, cùng làm việc với họ, cùng nói chuyện và giảng phúc âm cho họ. 그래서 이제 사도 바울의 인격이 너무 아름답고 그가 전하는 말씀이 너무 자기들이 못 들어본 진리의 말씀 같아서 사귀게 된 거예요. Trở nên rất là thân
Thì khi nghe những lời chân lý mà Phaolô giảng, họ cảm thấy là đây là một cái gì đó rất là khác biệt so với những gì họ biết trước đây. 결국에 브리스길라 아굴라 부부는 사도 바울과 깊은 교제를 하게 되고 사도 바울을 따라다니게 됩니다. Và họ, các mối quan hệ của họ trở nên thân thiết hơn và họ đi theo Phaolô trong cái sự phục vụ. 그리고 놀랍게도 자기 집을 교회로 내주게 됩니다. Và họ dâng luôn cả nhà của mình để làm một thánh. 마치 여기처럼 Giống như 자기 집인데 한쪽 공간을 마련해서 거기서 예배를 드리고 찬양을 드리게 됐던 거예요. là giống như ở đây là cái nơi giống như nhà nhưng mà có một cái chỗ để việc riêng để nhóm lại. 그리고 사도 바울이 이제 떠나갔을 때 사도 바울이 다른 지역으로 전도하러 갔을 때 Và cái Phaolô đi đến những cái nơi khác để truyền giáo. 브리스길라와 아굴라는 교회를 세우게 되게 된 겁니다. Và chính hai vợ chồng này cũng là người góp phần trong việc xây dựng hội thánh. 사실 고린도 교회는 그렇게 시작되는 거예요. Và hội thánh Cô-rin-tô đã bắt đầu như vậy. 그리고 브리스길라가 은혜를 더 많이 받고 말씀을 전하고 간증을 하고 아굴라와 함께 같이 그런 목회를 시작하게 됐던 거예요. Và cả Priscilla và Aquila đều được ơn làm chứng đứng lên để giảng dạy và hoạt động trong hội thánh. 자기의 편안한 가정을 포기하고 교회로 들이자 하나님께서는 그 교회를 그에게 다시 주십니다. Và khi mà họ dâng hiến những cái phần mình có từ trong gia đình của mình thì Chúa đã bắt đầu ban phước cho họ. 그래서 고린도 교회가 만들어져서 하나님은 그곳에 많은 성도들을 들어오게 하시고 거기에 큰 은혜를 베푸십니다. Và tại đó hội thánh Cô-rin-tô được hình thành, rất nhiều người đã đến đã tin Chúa và được phước. 저는 이 느헤미야 교회가 그런 은혜 속에 있다고 믿습니다. Và tôi tin là Chúa cũng làm ơn của Ngài như vậy ở tại nơi đây. 그리고 이렇게 말씀을 사모해서 진리를 사모해서 나오는 한 분 한 분들에게 하나님은 벌써 예비하신 은총과 복을 마련하셨다고 저는 믿습니다. Và tôi tin là mỗi chúng ta là những người khao khát để đến với Chúa, để nghe lời của Chúa, thì Chúa cũng đã sắm sẵn những cái ơn lành của Ngài dành cho từng mỗi một chúng ta. 할렐루야. 사실은 어저께까지 집회가 끝난다 그래서 그럼 어떡하나? 오늘 말씀이 사실은 더 중요한 건데 이제 끝나고 가야 되나 했는데 여기서 이렇게 다시 2부로다가 집회 2부로 말씀을 전하게 돼서 저는 참 감사합니다. Và trong cái hành trình chuẩn bị thì tôi chuẩn bị là giảng với 3 ngày. Cái bài của ngày hôm nay là quan trọng hơn, nhưng mà hôm qua thì nghe một sư nói là nghe thông báo là có 2 ngày thôi, nên ủa vậy là có phần sau không có được giảng rồi mọi người mình nghe rồi biết quá, nhưng mà Chúa cũng làm ơn để ngày hôm nay mình có thể tiếp tục. 그저 자매님들이 찬양 인도하고 기도회를 계속해서 했는데 이렇게 không có lo ngoài 원하시니까 중요한 말씀을 이제 kêu là hút vô cái dù là bữa nay là chúng ta Thiên Hà kêu là không có nghe ở ngoài, nghe ở trong Zoom thôi. cái hội sinh hoạt là Chúa đó chúng ta yêu rất là Không ở đâu hơn nè. Dạ. 어저께까지는 가족으로서의 부부, 육으로서의 부부, 육적인 부부에 대해서 말씀을 드렸습니다. Và hôm qua khi chúng ta nói về gia đình thuộc thể. 어저께까지는 가족으로서의 부부,
문제에 대해서 말씀드렸습니다. Dạ, hôm qua chúng ta nói về cái gia đình tập thể. 그러니 우리 어린 자매들은 부부 아직 결혼 안 했잖아요. Dạ, nhưng mà khi giảng cái bài giảng liên quan đến gia đình là mấy em nhỏ ồ đâu có liên quan gì đến con đâu. 그러니까 부부 세미나는 우리한테 안 어울려 라고 네. 생각할 수 있습니다. Dạ, thì mấy con nghĩ ồ vậy là chắc các con cần phải nghe. 그런데 오늘은 Nhưng mà hôm nay 어린 친구들도 다 혼자 있는 분들도 다 해당되는 말씀이에요. dạ, nhưng mà lời Chúa ngày hôm nay thì có thể ứng dụng cho tất cả dù là người có gia đình hay là không có gia đình, dù là còn nhỏ hay là lớn. 왜냐하면 오늘은 영으로서의 부부에 대한 말씀을 드리려고 해요. Dạ, vì chúng ta đang nói về một cái gia đình là thuộc linh. 우리 한번 해석해 보세요. 이건 뭐예요? 이건 뭐예요? 가정. 이건 미역적, 영적. 그런 단어가 있구나. 네. 사실 천국에는 Trên nước thiên đàng, 육적 부부들이 우리가 부부니까 천국에 가서도 그냥 부부로 살 거야 라고 되어 있지 않아요? dạ, trên nước thiên đàng thì dù những ngày trên đất chúng ta là vợ chồng là gia đình đi nữa thì lên thiên đàng chúng ta không còn là vợ chồng là gia đình nữa. 네. 천국은 행한 대로 갚아주시는 나라이기 때문에 성장하는 수준에 따라서 위치가 달라집니다. Dạ, vì trên nước thiên đàng thì vị trí của chúng ta có thể khác nhau vì Chúa ban thưởng cho mỗi người tùy theo công việc mình làm. 천국에서는 사실 부부라는 개념은 하나밖에 없어요. Dạ, và trên nước thiên đàng thì chỉ có một cái khái niệm về gia đình thôi. 다 그냥 형제 자매고 천사처럼 사는 것이 Đó là 사는 것이에요. cả đều là anh chị em. 그래서 거기서는 Và trên nước thiên đàng đó 이 땅에서 부부로 살았기 때문에 천국에서도 우리 한 집에서 부부로 같이 살아요. 이렇게 되어 있지 않아요. dạ, thì cái đó mà gia đình ở trên đất thì khác, nó không còn là như vậy nữa ở trên thiên đàng. 저 이슬람교 아시나요? 저 네. 아랍 쪽에 있는 이슬람교. Mình có nghe về Hồi giáo chưa? 이슬람교에서는 Đối với Hồi giáo 이 땅에서의 그 부부 관계가 천국에서도 이어진다고 생각하고 있어요. là họ cho rằng những cái người mà là vợ chồng trên đất thì lên thiên đàng cũng là vợ chồng. 그래서 특별히 천국 가면은 Cho nên khi lên thiên đàng 아주 예쁜 자매, 아주 멋있는 미남 남자 이렇게 해서 부부가 맺어진다는 거예요. 천국에서도. cho nên họ tin là lên thiên đàng thì cũng gặp được những cô gái đẹp, những anh chàng phong độ đẹp trai để làm vợ chồng. 그래서 이 땅에서 하나님께 충성하는 사람들은 천국 가갖고 여러 명하고 같이 살 수 있다는 거예요. 그러니까 남자가 4명의 아내를 얻을 수 있다는 곳이에요. Và họ cho rằng những người nam lên đó có thể cưới được nhiều vợ, được 4 người. 그래서 이 땅에서 참고 살았다면은 안 칩니다. Và họ được dạy là khi mà chịu khổ vì Chúa ở trên đất thì lên thiên đàng sẽ được nhiều vợ hơn, hạnh phúc hơn. 세상에 그런 이단이 어딨냐고요. Cái đó là nó không phải là tài giáo bình thường thôi. 분명히 예수님, 분명히 예수님 말씀하셨어요. Chúa Giêsu nói rằng 너희가 천국도 모르고 các ngươi không biết thiên đàng 오해하였도다. và hiểu sai về thiên đàng. 천국에서는 Trong nước thiên đàng 천사와 같이 산다 그랬어요. chúng ta sẽ 천사처럼 sống như 산다. các thiên sứ. 거기 무슨 성의가 있는 것도 아니고요.
chúng ta không còn liên quan tới Wow. quan hệ vợ 누구 chồng. 아내, 누구 남편 이런 것들이 있는 게 아니에요. Không có những cái 다 하나님의 아들이요 딸들이에요. Dạ, nhưng mà chúng ta là những người là con của Chúa. 그런데 천국에서 유일하게 Nhưng trên nước thiên đàng 신랑 신부의 관계가 맺어지는 것이 있습니다. cũng có gọi là cô dâu chàng rể. 요한계시록에 분명히 말씀하셨어요. Trong sách Khải Huyền nói rất rõ. 내가 어린 양의 신부를 너희들에게 보이리라. Và Chúa Giêsu chính là chiên con, là chàng rể. 어린 양은 천국에서 부르는 예수님의 이름이에요. Đó là danh của Chúa Giêsu khi mà được nói ở trên nước thiên đàng là chiên con ha. 다시 말하면 천국에서는 예수님이 속죄 제물이 되신 분이야, 속죄 주야 이런 의미래요. 어린 양이라고 부르는 거예요. Chúng ta không gọi là của lễ chuộc tội hay là liên quan đến cứu chuộc, nhưng mà chúng ta gọi ngài là chiên con. 그러면 신랑 예수님이라는 뜻이잖아요. Và ngài là chàng rể, phải không? 그리고 신부들을 어린 양 예수님, 그분이 어린 양의 신부들을 두시는 겁니다. Và tất cả những người tin là những nàng dâu của ngài. 이거는 어떤 사람들이 그렇게 되는지 이제 그것에 대해서 말씀드리려고요. Và chúng ta xem thử là những người đó là những người nào. 한번 우리 한번 성경 구절들로 한번 찾아보려고 합니다. Ta mở trong Thánh ha. 요한계시록 21장 9절에 한번 보시겠어요? 계시록은 어떻게 써요? 요한계시록 요거 계시록 21장 9절에 Câu số 9 nè. 한번 읽어보겠어요. Chúng ta đọc ha. Một trong 7 vị thiên sứ đã cầm bảy bát đựng đầy 7 tai nạn cuối cùng đến gần tôi bảo rằng: hãy đến, ta sẽ chỉ cho ngươi thấy người vợ mới cưới là vợ chiên con. 신부 곧 어린 양의 아내를 너에게 보일 것이다. 라고 말씀하셨어요. Ta sẽ chỉ cho ngươi thấy người vợ mới cưới là vợ chiên con. 이 어린 양의 신부, Vợ chiên con. 신부, 어린 양. 신부, 어린 양의 신부. 신부는 이렇게 간단하구나. 어린 양의 신부. 그리고 이것은 뭐냐면 그 앞뒤를 읽어보면 새 예루살렘이라고 하는 천국의 가장 높고 밝은 수도, 그것을 지금 말하고 있어요. Và cũng trên cái chỗ cái câu Kinh Thánh chúng ta vừa đọc thì có nói về Jerusalem mới là nơi rất là tốt đẹp. 그런데 그 새 예루살렘이라고 하는 그 성이 예수님의 신부라고 하면 좀 이상하잖아요. Và chúng ta có thấy lạ khi mà nó là vợ chiên con ở trong cái thành đó không? Thành mới. 예수님이 그러면 그 예루살렘 성하고 이렇게 같이 성을 끌어안으며 나의 신부야 이렇게 하는 거예요? Có phải là Chúa gọi tất cả mọi người là nàng dâu, là vợ theo kiểu ở dưới đất không? 이 건물을 끌어안고서 이건 내 신부야 이렇게? Có phải là xây nguyên cái thành xong rồi nhốt 그게 cái nàng 아니고. dâu trong đó không? 그게 아니고 그 예루살렘 성에 살 수 있는 사람들, 그곳에 들어가는 사람들이 예수님의 신부란 뜻이에요. Nhưng mà những người sống ở trong thành Jerusalem mới đó là nàng dâu của Chúa. 새 예루살렘, 새 예루살렘 성. Jerusalem mới. 10절에 되어 있어요. 거룩한 성 예루살렘.
거룩한 성 예루살렘에 들어가는 사람들이 누구냐면 Dạ, thành 누구냐면 thánh Jerusalem, ai là những người vào trong thành thánh này? 요한계시록 3장 12절에 보면 이기는 자들은 Là những người thắng. 하나님의 이름과 나의 이름과 이 예루살렘의 이름을 기록하리라. 예루살렘의 이름을 기록하리라. 그렇게 말씀하세요. 요한계시록 3장 Mình đọc chương 3 câu 12. 12절에 보면 Kẻ nào thắng ta sẽ cho làm trụ trong đền Đức Chúa Trời ta, và người sẽ không ra khỏi đó nữa. Ta lại sẽ lấy danh Đức Chúa Trời ta, danh của thành Đức Chúa Trời ta là Jerusalem mới từ trên trời, bởi Đức Chúa Trời ta mà xuống, cùng danh mới ta mà viết trên người. 그래서 이들이 누구냐면 Họ là ai? 이긴 자들이구나. 이긴 자들. Là những người thắng. 이 땅에 교회 시대 동안에 이 땅에 살면서 Trong những ngày sống trên đất, 예수님을 믿고 tin Chúa, 마귀와 싸워 이기고 đánh đập và 세상의 욕망과 싸워 이기고 đánh giọng lại với những tham vọng của thế gian 그리고 và thắng. 어렵고 힘든 그 역경 거친 환경과 싸워서 이겨서 Là thắng hoàn cảnh khó khăn đến ở trong đời sống 예수님의 신부가 되는 자격을 얻은 거예요. để trở nên đủ tư cách để trở nên nàng dâu 마치 욕처럼. giống như dốt. 그러니까 많은 연단 속에서 참고 Qua nhiều 견디며 sự thử luyện 사랑을 để 배우며 để học 오직 예수님을 붙들고 의지하면서 để chỉ nắm lấy Chúa. 드디어 이제 그가 이제 되었다. 하나님이 다 이기는 것을 보시면서 이들이 바로 내 아들 예수님의 신부들이야 라고 하시는 거예요. Và khi Chúa nhìn thấy những người đã thắng những cái điều đó thì Chúa gọi đó là con của Ngài. 이 땅에서 이 땅 교회 시대 이긴 자들 교회 시대에 이게 땅이구나. 땅에서 교회 시대에 이긴 자들. Và những người thắng ở trong thời kỳ hội thánh hay là những người thắng trong những ngày mình sống trên đất. 이들에게 하나님의 이름과 나의 새 이름. Họ được các tên 어린 mới 양, 어린 hay là 양. danh 천국에서 của Đức 보는 Chúa Trời hay là danh chí con. 그리고 새 예루살렘을 주신다는 거예요. Và Chúa ban Jerusalem mới cho họ. 이들이 누구냐면 이긴 자들이에요. Họ là ai? Là những người thắng. 그래서 저는 오늘 이런 말씀을 드리려는 거예요. Và đây là điều mà chúng ta học ngày hôm nay. 우리가 이 땅에서 왜 참고 살아야 됩니까? Tại sao mà mình phải nhịn nhục để sống ở trên đất? 왜 사랑하며 살아야 됩니까? Tại sao chúng ta phải yêu để sống ở những ngày trên đất? 그것은 이 땅에서 예수님의 은혜로 성령의 도우심으로 싸워 이기기 위함이에요. Và để có thể yêu được, để có thể thắng được, chúng ta phải nhờ vào Chúa, nhờ vào Thánh Linh để chúng ta đánh trận với những cái nan đề, những điều việc lạ này. 왜 그 못된 남편, 못된 아내와 참고 살아야 되나요? Tại sao mà mình phải nhịn nhục đối với chồng, đối với vợ của mình, đối với những người lân cận mình? 그것은 주님이 참으라고 하셨기 때문이고, Đó là bởi vì Chúa muốn chúng ta sống với nhịn nhục. 그리고 놀랍게도 Và kỳ diệu hơn nữa, 네가 그렇게 계속해서 참으며 và 사랑하며 khi chúng ta nhịn nhục ở trong cái sự yêu thương 기도하며 và cầu nguyện 낮춰서 끝까지 나오면 và khi chúng ta hạ mình trong sự khiêm nhường cho đến cuối cùng, 내가 너에게 사랑을 부어주리라. thì Chúa sẽ ban tình yêu của Ngài trên chúng ta. 그리고는 너를 내가 나의 신부로 낮을 것이다. Và Chúa sẽ đón nhận chúng ta là nàng dâu của Ngài. 여러분 대단히 이것은 중요한 것이에요. Và điều này rất quan trọng. 열처녀 비유가
기억나시나요? Chúng ta nhớ 10 người nữ là một trinh đúng không 마태복음 25장에 ạ? 10명의 처녀들이 신랑 집에 들어가기 위해서 Dạ, để đón chào 등불을 들고 있습니다. Dạ, 10 cô nàng đã chuẩn bị đèn dầu của mình. 이제 밤중에 신랑이 오는데 Dạ, ban đêm khi chàng rể đến, 어떤 사람이 신랑 집에 같이 들어가는 거예요? có người ai là những người được vào bên trong với chàng rể? 불이 꺼지지 않아야 돼. Là cái người mà đèn không tắt. 그런데 다섯 처녀는 Dạ, 5 người kia 그만 등불이 꺼져. đèn tắt, 다섯 처녀는 등불이 꺼지지 않았어요. còn 5 người thì đèn không tắt. 그러니까 신랑이 오면서 Và khi chàng rể tới, 준비된 다섯 처녀 신랑 집으로 데리고 들어가는 겁니다. chàng rể dẫn 5 cái người đèn còn sáng kia vào. 거기 등불이 꺼지지 않았다는 거는 Dạ, đèn không tắt. 성령의 기름, Và ở 기도, đây có cái sự 사랑, dầu của cái linh cấp 주님 말씀대로 참아 사는 사람들이 그렇게 들어간다는 것이에요. để họ được vào với Chúa. 사실은 우리 부부들이 있다 할지라도 Dù là có những 여기 cặp vợ 보셨어? chồng 저 뒤에 그래. 부부가 산다 할지라도 정말 열심히 참고 사는 거예요. 예수님 말씀을 꼭 붙들고 기도하며 사는 거예요. và Chúa đặt để chúng ta là những người là vợ là chồng để sống mà nhịn nhục nhờ lời của Chúa. 근데 한 사람은 Một người 좀 게을러 một người thì 성질대로 살아. không muốn làm theo ý Chúa, là muốn gọi là bản tính người sao rồi đi sống. 그리고 한 분이 열심히 주님을 더 믿도록 도우미만 돼. 그냥 연단에 도구만 돼. Và còn một người còn lại thì chịu cái sự rèn thử của Chúa. 그러면 그 한 사람이 쭉쭉 성장합니다. Thì một người sẽ được tăng trưởng ở trong tâm linh. 어느 날 Đến một ngày 되었다. Chúa thấy được rồi. 너의 이제 연단이 끝났다. Và từ thử luyện dành cho con đủ rồi. 넌 이제 영혼이 정결케 됐고 Và tâm linh của con được nâng 나의 사랑을 받을 만하도다. và được nhận 그릇이 준비되었도다. và Chúa thấy đủ. 그 사람은 남자든 여자든 예수님의 신부 자격을 갖추고 Thì đó là người mà đã gọi là đủ cái tư cách để trở nên nàng dâu của Chúa. 만일 우리 집사님이 그렇게 예수님의 신부가 되었다면은 Nếu mà cô này của làm theo ý Chúa, của trở thành nàng dâu của Ngài rồi, 어떡하냐? 남편은 어떡하냐? thế anh chồng làm sao đây? 아니 예수님이 내 아내를 빼앗아 가셨네? Chúa cướp vợ tôi đi rồi hả? 천국에는 그런 관계가 아니라니까요. Trên thiên đàng thì các cô ấy cũng là vợ. 거기 가면은 다 하나님을 사랑하고 예수님을 사랑하는 분들이 들어가는 거예요. Nhưng mà tất cả những người yêu Chúa sẽ được bước vào trong đó. 아멘이죠. 네. 그런데 이 안에는 특별하게 예수님 가까이 Nhưng mà 예루살렘, 새 예루살렘 성에 들어가 살게 하신다는 거예요. những người này vì có yêu Chúa đến gần với Chúa hơn. 그럼 우리는 이별 아니에요? 이별. 우리는 이별하는 거 아닌가요? 천국에서? Là người thì là được làm con nuôi, người được làm con ruột hay sao? 천국은 아니에요. 이 땅이 아니에요. Thiên đàng không giống như 만나고 không phải nãy em 차원이 là 다른 nhưng 세상이에요. mà vậy là lên đó mình ly biệt, mình không gặp nhau. Không phải, 영원한 đó là mình, 희락이에요. muốn gặp là 영원한 mình sẽ gặp. 기쁨이에요. Có thể 영원한 đi đây, 행복만 đi kia, 있어요. và mình sẽ được gặp gỡ. 다만 행한 대로 갚아주시기 때문에 주님을 너무 사랑했던 그는 주님 가까이 살게 하시는 거예요. Và vì Chúa ban cho mỗi người tùy theo công việc họ làm, cho nên là tùy theo những người làm đẹp lòng Chúa thì sẽ đến gần với Chúa hơn. 거기서는 헤어졌다고 슬프고 뭐 속상하고 이런 것이 아니에요. 그런 건 다 여기서 씻고 가야 돼. 다 없애고 Và 가야 돼. lên đó không còn buồn bã nữa, mình là đã được thanh tẩy hết cái đất này rồi, lên đó là chỉ được vui mừng thôi. 뺏기기 싫으면 죄송해요. 뺏기기 잘못돼 있어요. 헤어지기 싫으면 둘이 같이 열심히 신앙생활하고 열심히 성장하면 되죠. Và nếu muốn lên đó mà cũng ở gần các người
người đã từng là gia đình của mình đấy, thì cùng với người đó để được Chúa rèn và được tôi luyện, được lớn lên để đến gần Chúa. 그러면 둘 다 예수님의 신부가 되어서 Và cả hai đều là 새 nàng dâu 예루살렘에 들어가 살게 되는 거예요. để sống ở trong Jerusalem mới. 어떻게 하고 싶으세요? Và muốn sống lên thiên đàng cũng được sống gần anh ấy, hay là muốn sống ở xa xa. 아니 뭐 우리는 뭐 세월살면서 아니어도 돼요. 그냥 천국의 바닥 같은 데라도 같이 살면 좋아요. 이렇게 생각하세요? Có muốn là lên thiên đàng sống chung không? 절대 Muốn cũng đâu có được. 은혜도 안 되는데. 절대 같이 살 수 없어요. 같이 사는 것이 Trời 아니에요. nó đâu có phải muốn là được đâu. Muốn được. 그런 건 다 씻어주고 Phải không? 깨끗해져서 가는 나라예요. Thì mọi thứ dưới đất này phải sắp xếp dọn dẹp hết rồi mới lên trên thiên đàng chứ không 아, Mẹ. 아멘이죠. 그래서 Chưa sắp xếp thì dạ. 이 이긴 자들은 이긴 자들을 만드시기 위해서 주님은 và Chúa muốn làm cho chúng ta trở nên những người thắng. 이 땅에서 고난도 허락하시고 Và Chúa cho phép khó khăn xảy ra. 억울한 일도 겪게 Và 하시고 Chúa cho phép những cái sự oan ức xảy ra. 또 유업처럼 다 잃어버리는 것도 허락하세요. Và có nhiều khi Chúa cho bị mất hết giống như dốt. 왜 그러냐면 오직 예수님만 사랑하도록 예수님만 남도록 예수님만 나의 소유가 되도록 주님이 정결케 하시는 일을 하세요. Và bởi vì Chúa muốn dùng những việc đó để cho chúng ta chỉ dành tấm lòng của mình cho Chúa thôi, chỉ yêu Chúa thôi. 그래서 나의 소유는 오직 예수님밖에 없어요. Và những cái gì tôi có chỉ có một mình Chúa mà thôi. 나는 오직 예수님의 소유예요. Và tôi thuộc về Chúa. 살아도 주를 위하여 살고 죽어도 주를 위하여 죽으라니. Và chúng ta sống cũng là sống cho Chúa, mà chết cũng là chết cho Chúa. Mẹ. 내가 주의 것이로다. Và bởi vì chúng ta thuộc về Ngài, chúng ta là của Ngài. 신앙이 성장하면 점점 더 그런 소망이 일어납니다. Và đời sống tâm linh chúng ta càng tăng trưởng thì cái niềm hy vọng đó càng lớn. Mẹ. 점점 더 예수님 가까이 있고 싶고요. Và chúng ta càng muốn đến gần Chúa. 하늘에서 부어주신 은혜를 점점 더 사모하게 되어 있어요. Và chúng ta càng khao khát đến gần với Chúa hơn và tận hưởng Chúa nhiều hơn. Amen. 어렸을 때는 신앙이 어릴 때는 옷을 좀 누가 좋은 걸 사주면 기분이 좋고 그랬는데 Và khi mà tâm linh còn là con trẻ đó thì ai tặng cho cái áo đẹp là vui. 신앙이 성장하면 Nhưng khi trưởng thành 세상의 옷은 별 의미가 없어요. thì những gì mà của thế gian này nó không còn có cái ý nghĩa lớn như trước. Amen. 천국에 들어갈 때 입는 흰 옷과 천국에서 받아 누려 입을 세마포 옷, 상급의 옷 거기에 관심이 더 있어요. Và chúng ta sẽ quan tâm đến cái áo vải cây mịn, chúng ta sẽ quan tâm đến cái áo trắng mà Chúa mặc cho. Amen. 이 땅의 보석, Những đá 신앙이 어리면 그런 것들이 집중하고 마음을 뺏기지만 và nhiều khi chúng ta để tâm lòng của mình bị quan tâm vào những cái điều đó. 신앙이 자라고 예수님을 더 사랑하면 Nhưng 예수님이 주시는 보석을 samo하게 되어 thì 있어요. chúng ta sẽ khao khát cái đá quý mà Chúa ban cho mình. 그게 천국에는 상급의 보석으로 다 마련되는 겁니다. Và Chúa sẽ chuẩn bị những cái gọi là cái phần thưởng cho chúng ta bằng đá quý ở trên thiên đàng. 그래서 이제 구제할 때 어떻게 하라 그랬어요? Cho nên 구제할 chúng 때 ta làm việc 오른손이 하는 phải làm thế 걸 nào? 왼손이 모르게 하라. Và làm tay phải làm đừng có cho tay trái biết, 은밀하게 하라. làm một cách gọi là bí mật. 만일 그렇지 않으면 Nếu không phải 사람에게 보이려고 했고 làm 칭찬받고 cho người ta nhìn thấy, người 그러면 ta khen, 저희는 하늘나라에서 받을 것이 없느니라. thì lúc đó là trên thiên đàng còn cái để nhận nữa, 저희는 이 땅에서 이미 다 받았느니라. bởi vì họ đã nhận hết dưới đất rồi. 은밀한 중에 보시는 은밀하신 하나님께서 Và Chúa 천국에서 thấy ở trong nơi 갚아주실 거. sẽ ban thưởng cho.
Amen. 아멘이죠. Amen. Hallelujah. 그런 게 천국에는 많아요. Và trên thiên đàng rất là nhiều những cái phần thưởng mà Chúa đã dành cho chúng ta. Amen. 그러니까 아름다움도 이 땅의 아름다운 거 예쁜 거 그거는 이제 곧 사라질 것들이에요. Và những gì mà mình cho là đẹp là xinh ở trên đất thì nó cũng sẽ qua mà thôi. Yes. 태어났을 때 Khi sinh ra 아주 불구자로 기형으로 정말 추녀 못생긴 여자로 태어난 아이가 있었어요. và có một đứa trẻ sinh ra mà nó không có được đẹp lắm 아 이게 장님이야. 눈도 못 봐요. và mà nó bị mù 코도 이렇게 생겼어요. và mũi thì cũng không được đẹp. Đừng đụng chạm. Đẹp mà, trong mắt Chúa đẹp hết. 좀 괴물같이 그렸네 이거 죄송해요. 근데 이게 여자예요 여자. Và tưởng tượng mà nữ mà nữ mà sống ở đó là chịu à. 근데 다리가 하나가 이게 좀 짧아. Và 그러니까 쫄깃거려. ngắn chân dài. 그리고 또 이게 허리가 이렇게 됐어요. 꼽추. Và bị cút lưng thì bị gù. 이건 딸이 아니고 이건 괴물이야 괴물. Và người ta không chấp nhận nó là con của họ. Người ta này không phải con gái tôi, cái này là quái vật rồi. 그래 그 아빠가 어떤 성의 성주 주인인데 그러니까 작은 왕인데 그런 딸이 태어났으니까 아주 이걸 소문도 안 내는 거예요. Và 잔치도 안 하는 거예요. tức là đó là một cái ông giống như chủ á, giống như vua của một cái vùng á, sanh ra đứa con như vậy thì không báo tin cho mọi người biết, không làm tiệc ăn mừng, không nói chung là bí mật cho ai biết. 사실은 하나님을 믿는 사람들이었어요. Mọi người đã biết Chúa, đã tin Chúa. 그런데 야 이제 내 뒤를 이을 왕자를 주실 터인데 잔치를 벌이지 않고 딱 광고해갖고 다 지금 대기하고 있어요. 이제 태어나기만 하면 막 잔치를 벌이려고 딱 준비하고 있어요. Và thường thì những cái chuỗi như vậy á, người ta sẽ chuẩn bị tất cả mọi thứ để chuẩn bị để đứa con nó sinh ra là mở tiệc ăn mừng. 북 치려고 준비하고 있는 거예요. Và chuẩn bị trống đàn ra. 근데 Nhưng mà 내가 태어난 거예요. khi sinh ra cái đứa trẻ như vậy, 애기 울음소리는 났는데 nghe thì nghe tiếng trẻ khóc 아무 소식이 없어요. và không có thấy cái dấu hiệu gì là báo tin có một đứa trẻ sinh 그래서 ra. 막 수근수근합니다. 아 무슨 일이지? 무슨 Nhà bắt đầu 일이야? người ta đồn nhau có chuyện gì. 주인님이 어떻게 된 거야? Ông chủ mình cái này làm sao đấy? 잠시 뒤에 그냥 돌아가시오. Và sau đó 회상해버려요. kêu mọi người đi về đi, đừng có quan tâm. 너무 창피한 거야. Và cảm thấy xấu hổ vì cái đứa con. 결국은 이제 화가 났어요. 아니 우리가 하나님을 믿었는데 내가 헌금 드린 헌금이 얼마인데 이 딸의 애가 괴물이 태어나면 어떡합니까? Và người này cảm thấy giận, oán trách Chúa. Tại sao mình tin Chúa, mình dâng hiến cho Chúa, mình cứ cho một đứa con vậy. 그래서 이 아이는 이름이 마르가리다인데 마르가리다. Và là 마르가리다. đi 조그만한 và nhốt nó vô một cái nơi gọi là cho nó đừng có không tiếp xúc với ai. 개구멍 같은 거 하나 뚫어갖고서 여기다가 음식을 넣어줘요. 물과 음식을 넣어줘요. Dạ. Tức là cho nó ở một cái nơi biệt riêng ra, cũng cho đồ ăn mỗi ngày. 이렇게 못 나오게 아예 가둬버려요. Và không cho nó đi ra ngoài. 여기서 그냥 살다 죽으라고 하는 거예요. Và ý là nó là sống bao nhiêu tế thì cũng chết luôn trong đó đi. 근데 이 아이를 불쌍하게 여기는 사람이 있었는데 Nhưng mà cũng có người rất là đáng thương. 목사님이었어요. 이 소식을 듣게 됩니다. Khi mà ông nghe cái tin này
그래서 thương quá. 가갖고서 얘를 위해서 기도해주고 Ông cầu nguyện cho nó, 복음을 전해주기 시작했어요. rồi giảng phúc âm cho nó. 여기 작은 유리창이 하나 있었어요. Ở đây có một cái cửa sổ. 여기다가 말씀을 자꾸 읽어주고 기도를 해주고 Ông đọc kinh thánh cho nó nghe, cầu nguyện cho nó. 우리 하나님이 어떻게 하실 것 같아요? Và chúng ta có biết Chúa hành động thế nào không? 이 아이는 부모님이 어린 아이예요. Và dù đứa trẻ này là đứa trẻ mà bị cha mẹ nó bỏ, 엄마는 막 한장 까서 아우 người 그렇게 mẹ 하면 안 돼요. đáng tiếc. 쟤도 딸이잖아요. 그렇게 하면 안 돼요. Dù là không muốn bỏ con mình vì đó là con mình sinh ra, 눈물을 흘립니다. cũng khóc vì đứa con. 근데 이 아빠는 이 성주는 Nhưng mà các ông cha này, 이거는 나라의 수치요. đây là sự xấu. 이거는 내 명예와 위신을 무너뜨리는 거. Sai lệch đứa trẻ. Vì cái đó mà ông nghĩ là ông sẽ bỏ nó ở trong đó cho nó sống. 근데 그 목사님이 오셔갖고 계속 이렇게 말씀을 전하는 거예요. Nhưng mà mục sư biết và đến nhà nói cầu nguyện cho nó, giải thoát cho nó. 이렇게 생겼다고 주님도 아유 정말 못생겼네 아우 이러실까요? Có phải là Chúa thấy con này xấu quá, thương tội, có phải Chúa nói vậy không? 오히려 더 갖고 Nhưng mà Chúa có lẽ yêu nó nhiều hơn nữa. 왜 나인이라고 하는 나인성 먼 곳에 예수님이 피곤한데도 가갖고서 그 아들이 죽은 과부를 만나셔야 될까요? Và cái thành Nain là cái thành khá là xa và Chúa cũng đến để yên ủi cái người mẹ đã có đứa con. 거기 갔다 오려면 하루 종일 걸려요. Và Chúa phải đi cả ngày mới đến. 누가 뭐 부탁한 것도 아닌데 예수님은 굳이 거길 찾아갔어요. Cũng không phải ai nhờ hay là cầu giúp, nhưng mà Ngài tự đi. 제자들 어디 가세요, 목사님 어디 가세요? Các môn đồ ở đi. 말 안 하시고 갔어요. Ngài không trả lời, cứ đi đến đó. 그리고 나인성에 딱 도착했을 때 Và khi bước vào thành, 아들이 죽어갖고 그 외아들이 죽어서 관에 실려갖고 이렇게 나오는 그 시간에 딱 들어갔어요. và gặp ngay cái đám tang là đang khiêng cái quan tài của đứa con trai. 그리고는 관을 멈추고 Kiểu dừng lại. 그 아들을 일으키세요. Cái đứa trẻ này, 예수님이세요. Chúa là đấng không thể bỏ qua những cái hoàn cảnh đáng thương. 지극히 작은 자를 사랑하시는 분이 예수님이세요. Và Chúa yêu những cái người mà được cho là nhỏ bé nhất. 그러니 여기를 안 찾아가시겠어요? Không lẽ nào Chúa không đến đây sao? 목사가 가서 말씀을 전해줄 때 Khi mà mục sư đến giảng, 주님도 사실은 찾아갔어요. Chúa cũng đã đến đó. 목사님이 신방할 때 우리 예수님도 같이 가신다니까요. Khi mà mục sư đi thăm viếng đó là Chúa đi cùng với mục sư. 엊그제 집회 처음 시작할 때 기도를 하는데 어떤 분이 보신 거예요. 기도 중에 보신 거예요. 어떤 분이 엊그제 집회를 시작할 때 기도하는데 어떤 분이 예수님을 봤다는 거예요. Có một cái buổi học và cái người đi cầu nguyện và đó là thấy Chúa. 여러분이 믿거나 말거나 어떤 분이 그걸 보신 거예요. Dù chúng ta tin hay là không tin, nhưng mà có người đã nhìn thấy Chúa. 예수님이 십자가 옆에 딱 서 계시더래요. Chúa đứng bên cạnh cái thập tự giá. 예수님이 지금 기쁘신 거예요. Và Chúa rất vui. 실제로 오셨다기보다 그에게 감동을 주셔서 환상을 보게 하신 거죠. Có lẽ là Chúa cảm động lòng người đó và người đó thấy cái sự hiện thấy. 우리가 어디를 가면 사실 천사도 우리를 아니지만은 성령 계세요. Thánh linh của Chúa luôn ở trong chúng ta, đi cùng chúng ta bất cứ nơi nào. 주님이 약속하셨잖아요. Vì Chúa hứa, 내가 세상 끝날까지 너희와 항상 함께 있으리라.
ta sẽ ở cùng các ngươi cho đến tận thế. Amen. 아멘이죠. Yes. 에게는 그렇게 환상도 열어, Cho nên thấy sự hiện tại. 음성도 들려주시고, Dạ, có người Chúa cho nghe được tiếng của Ngài, 꿈으로도 보게 하시고. có người thì Chúa cho thấy Ngài ở trong giấc mơ. Amen. 하여튼 주님의 초점은 작은 것, 가엾은 것, 불쌍한 것, 주님을 전적으로 찾고 의지하는 것, 여기에 관심이 많으세요. Dạ, Chúa quan tâm đến những cái người nghèo hơn, Chúa quan tâm đến những người bé nhỏ hơn, Chúa quan tâm đến những người mà bị coi thường. 아유, 내가 이렇게 힘들고 고생하는데 예수님은 어떻게, 하나님은 어디 가신 거야? 라고 사람들이 생각합니다. Dạ, có nhiều người thì nghĩ rằng tại sao tôi ở trong cái hoàn cảnh này mà Chúa đâu, Chúa ra sao, Chúa không ở đây giúp tôi. 내가 이제 옆을 보아도 보이지 않냐고, 뒤를 돌아봐도 보이지 않고, 하나님 어디 가신 거야? Dạ, nhìn qua cũng thấy Chúa, nhìn lại cũng thấy Chúa, vậy Chúa đang đâu rồi? 욥이 그랬거든요. Giống như Chúa. 고백합니까? Và 어떤 후에는 내가 정금같이 나아가리라. dạ, giống như Job nói rằng sau khi mà ông được Chúa luyện rồi thì ông đã trở nên như bằng rồng. Amen. 지금 단련 중인 시간이에요. Dạ, 연단 중인 시간이에요. và thì giờ chịu khổ đó là thì luyện. 마지막의 고백은 Và cuối cùng ông xin nhận rằng 내가 이제 말로만 듣던 그 하나님을 눈으로 친히 배웠나이다. 라고 말씀하셨어요. dạ, đó giờ tôi chỉ nghe nói về Chúa nhưng bây giờ mắt tôi đã thấy Chúa. 하나님을 어떻게 친히 볼 수 있죠? Làm sao mà thấy được? 마태복음 5장 8절에 말씀하고 계세요. Dạ, chúng ta thấy ở trong Matthew 5 câu 8 ha. 이들의 특징 마태복음 5장 아이고 마태복음 5장 8절에 Matthew 5 8. 시작. Chúng ta đọc qua. Phước cho những kẻ có lòng trong sạch vì sẽ thấy được Chúa Trời. 마음이 청결한 자가 복이 있나니 그가 하나님을 볼 것이며라고 되어 있어요. Dạ, phước cho người có lòng trong sạch vì sẽ thấy Đức Chúa Trời. 그렇게 만드시기를 원한다는 거예요, 주님이. Và Chúa muốn chúng ta trở nên trong sạch. 그래서 이 말가리다를 주님이 그렇게 함께 Và Chúa tìm đến đứa trẻ này. 그리고 말가리다의 영혼 속에 주님은 주님이 거하신 처소를 만들어 가십니다. Và tấm lòng của đứa trẻ này là nơi mà Chúa đã lựa. 그래서 Và Chúa chiếu cái sự sáng của Ngài và ân điển của Ngài vào trong tấm lòng đó. CT 또 잊어먹었어. Đức Chúa Trời. 빛과 진리를 부어주세요. Và Chúa ban lẽ thật, Chúa ban sự sáng và ân điển của Ngài. 이 말가리다는 학교 공부한 적이 없어요. Và cái đứa nhỏ này chưa từng đi học, 공부도 못했잖아요. đâu có được đi học đâu, 가둬놨잖아요. bị nhốt. 그런데 하늘에서 빛을 비춰주고 Nhưng mà Chúa đã chiếu cái sự sáng của 지혜와 Ngài. 증명과 명철을 주셨어요. Chúa ban cho nó khôn ngoan. 나중에 저희입니다. Sau này chiến tranh xảy ra thì cái phòng mà nhốt nó cũng bị 아버지는 phá. 전사하고 죽었습니다. 아빠가 죽어요. Người cha thì chết. 그리고 이 말가리다는 어떤 마을로 이제 보내지게 됩니다. Và cái cô bé nhỏ này phải đi đến một cái nơi khác. 카스텔로라고 하는 마을, 카스텔로라고 하는 마을로 이제 Và phải sống ở cái nơi mới đó. 그곳에 Và khi đến cái nơi này, 이런 추녀가 왔잖아요. 추녀가 이 쩔뚝쩔뚝발이 추녀가 왔단 말이에요. và có một đứa trẻ đã đến ở đây. 근데 그가 혼자 간 것이 아니에요. Và không đi một mình. 그 옆에는 항상 이런 천사들이 같이 다니는 거예요. Và 죄송해요. 자기가 phải kiệt xứ.
Sáng đi cùng à. Bé nhỏ này đi đâu thì tiên sứ đi cùng Theo. đó. 그리고는 하늘의 지혜가 계속 부어져요. Và cái cô bé Chúa ban cho cái sự khôn ngoan. 그리고 한분들이 은혜와 복을 받아요. Và cô bé này đi tới đâu thì người ta được phước tới đó. 부부들이 속상해갖고 싸워갖고 Dạ, 아 정말 이거 우리 어디 한번 가볼까? 우리 말가르다한테 가보자 한번. 누가 옳은지? đến nỗi mà có những chuyện xảy ra trong gia đình mà cũng đến nhờ cái cô bé này giải quyết, đấy là tư vấn đấy. Có cái cặp kia 누가 옳아? 내가 맞아? nhờ hỏi là 정말 ai đúng 쓰지 hay 마세요. sai, giữa hai người cãi nhau ai đúng hay sai. 네가 좀 어떻게 좀 한번 판단해봐봐. Rồi con nói với con ai là đúng ai là sai. 근데 말가르다는 당신이 틀렸어요. 당신이 옳아. 이렇게 한 적이 없어요. Dạ, nhưng mà cô bé thì không kiểu nói kiểu là ông sai rồi, cô sai rồi, không nói như vậy. 그냥 예수님의 사랑에 대한 얘기를 하는 거예요. Nhưng mà cô bé nói về tình yêu của Chúa, 들어주고 lắng nghe họ nói, 마음에 많이 얻어. rồi chia sẻ những cái sự điều mà họ đã. 이러면서 얘기를 하는 거예요. Cô bé nói của chúng ta, 그러면 이렇게 싸우러 왔다가 họ tới để đang cãi để 말가리다 앞에서 몇 마디 이렇게 서로 막 고발하고 그러다가 갑자기 부끄러워지는 거예요. Dạ, và sau khi nghe cô bé nói chuyện xong thì hai vợ chồng cãi nhau đó cảm thấy xấu hổ. 그러다 입이 딱 닫히고는 Dạ, không nói nữa, cặm miệng. 말가리다 맞아, 네 말이 맞아. Dạ, không có đúng, không có đúng. 미안해. Dạ, xin lỗi. 그리고는 둘이 서로 화해하고 가는 거예요. Dạ, và sau đó hai người giảng hòa rồi về nhà. 제자들이 예수님을 따라다닐 때 Dạ, các môn đồ đi với Chúa. 뒤에서 난리 Dạ, Chúa đi trước, họ đi sau cãi lộn. 누가 선배야? Dạ, tôi mới là người đi trước này. 누가 예수님 따라다니는 짬밥이 더 많냐고. Dạ, ai đi theo Chúa trước biết không? 내가 예수님 왕으로 등극하면 내가 오른쪽에 앉을 거야. 자. 내가 왼쪽이야. Chúa mà lên vua là vua là tôi sẽ ngồi bên phải, người thì ngồi bên trái. 근데 예수님은 그걸 다 들으면서도 그냥 Chúa nghe hết Chồng nhưng mà dành Chúa cho vẫn bà đi sẵn. tự nhiên. 어떤 마을에 들어갔을 때 Rồi đến một nơi, 예수님이 이렇게 물어요. Chúa hỏi: 야, 이 철딱서니 머리 없는 이놈들아, 그런 걸로 다투냐? 아이고, 네가 내 제자냐? 이 무식한 것들아, 아이고 속 터져. 이렇게 말하지 않았어. Dạ, Chúa không có nói theo cái kiểu là mấy người này ăn rồi ăn không rồi đi theo để cãi lộn để giành cái chỗ. 얘들아, 너희가 길에서 서로 다퉜던 것들이 무엇이냐? Dạ, nãy các ngươi đi đường cãi nhau chuyện gì vậy? 천국에서는 Trong nước thiên đàng, 자기를 낮추는 자가 큰 những 자예요. ai khiêm nhường thì cũng là được gọi là lớn trong nước thiên đàng. 천국에서는 Trong nước thiên đàng, 섬기는 자가 người phục vụ 높임을 받느니라. thì sẽ được tôn trọng. 그러니까 얼마나 부끄러워요. Và cảm thấy xấu hổ phải không? 우리가 잘났다고 서로 싸웠는데 Rồi nãy giờ có cãi nhau 예수님 앞에 오면 아무 말도 못하겠어. 아무 말도 못하겠어. khi đối diện với Chúa thì không nói được gì. 근데 신기하게 말가리다 앞에서도 그렇게 되는 거예요. Và cô bé này cũng vậy. 그래갖고 그냥 말가리다 앞에서 미안해. Họ cãi lộn xong rồi họ xin lỗi. Khi nói chuyện xong với cô bé này họ xin lỗi. 고마워. Rồi cảm ơn. 작아져버리고 말아. 작아져버리고 말아. Ở đây nha nhỏ bé. 말가리다는 큰 사람이 되어 있었어. Và cô bé này trở nên giống như một cái thần tượng anh hùng. 말가리다는 지금 어디 있는지 아세요? Bạn biết là cô bé ấy bây giờ ở đâu không? 이거는 거의 한 이미 죽었죠. Chắc là chết rồi. 근데 지금 어디가 있냐면 Nhưng mà cô bé này bây giờ đang ở đâu? 여러분이 맞춰보세요. Đang ở đâu? 당연히
천국은 천국이지. 근데 천국이 어디냐고요? Dạ, đương nhiên là trên thiên đàng rồi, nhưng mà ở chỗ nào trong thiên đàng? 그렇지. 누가 얘기했어? 누가? 우와, 새 예루살렘에 들어가. Dạ, trong Jerusalem mới ạ. 예수님의 신부가 된 거예요. Dạ, là nàng dâu của Chúa. 예수님이 저런 장님, 꼽추, 쩔름발이하고 산다고? Dạ, Chúa đang sống với một người xấu bắc xấu quay vậy hả? 아니요. Không, 그건 육체지. đó chỉ là xác, 우리의 영혼은 tâm linh chúng ta. 육체를 벗어서 Khi mà ra khỏi cái xác 정말 này, 자유로운 모습으로 천국에 가는데 dạ, chúng ta sẽ mặc lấy một thân thể tự do. 이 땅에서 예수님을 많이 연단을 많이 받으면 정말 큰 Dạ, chúng ta sẽ trở nên, cái tâm linh chúng ta sẽ trở nên tốt đẹp khi mà chúng ta yêu Chúa, chúng ta chịu cái sự rèn thử của Chúa, chúng ta được lớn lên ở trong Chúa, thì tâm linh chúng ta trở nên đẹp đẽ. 그래서 제가 이런 게 부끄럽지 않은 Dạ, 거예요. vì cái đó 창피하지 sẽ 않아. không có bị xấu hổ vì cái đầu nó bị hố. 이 대머리는 육체 벗을 때 다 없어지는 거예요. Dạ, bởi vì mai mốt gặp Chúa thì mấy cái này không Wow. còn gặp nữa. 아니 저를 엄청 걱정했나 봐. 막 박수까지. 또 있잖아. 남자분 중에서 또 예수님의 신부가 된 한 분. Và có những người nam là trở thành nàng dâu của Chúa. 저처럼 진짜 이렇게 대머리가 되신 분이 있어요. Và có một người có một cái đầu gối giống tôi. 그는 영국에 있는 웨슬리라고 하는 목사님이에요. Và ông là một sư Whitley, mình biết không? Mình nghe kể về ông. 그분은 왜 이 머리가 없냐면 저는 유전, 아버지, 형님들 이게 유전이라서 이게 머리가 없는 거예요. Và tóc tôi bị nói là di truyền. 근데 그 웨슬리 목사님은 Nhưng còn ông 유전이 아니에요. ông không phải di truyền, do di truyền mà đầu gối. 근데 왜 머리가 없냐면 Lý do mà ông bị mất tóc. 어느 날 이제 이 목사님이 이제 집회를 끝내고 사택에 들어갔어. 사택에. Và sau khi mục sư giảng xong ở học thánh về nhà. 그런데 사모님이 딱 기다리고 있다가 Và bà mục sư chờ sẵn ở nhà. 당신 설교 가운데 뭐라고 얘기했어? Là lúc nãy giảng nói gì? 그러면서 이제 막 싸움을 시작하는 거예요. Bắt đầu là gây chuyện. 나 들으라고 한 얘기지? 나 들으라고? Có nói về tôi không? 아니 그게 아니고 예수님의 사랑에 대한 얘기지. Thì ông không nói về tình yêu của Chúa. 그런데 그렇게 싸우고 있는데 Đang cãi như vậy. 친구가 웨슬리 목사님 친구가 Bạn 급한 일 때문에 그 사택을 들어가게 됐어요. và bạn của mục sư Whitley có chuyện gì đó mà vô nhà của ông. 이렇게 했는데도 아무 소리가 없어요. Gõ cửa mà không nghe đá động. 뭐 조금 전에 우당탕탕 뚝딱 막 이러고 그래. Mới nãy nghe ào ào trong nhà. 그런데 그 소리가 딱 멈췄어. Và tiếng động trong nhà dừng lại. 그리고 조용히 그래서 어떻게 이렇게 해보니까 문이 열리는 거예요. Nhưng mà ông đụng cái cửa thì cái cửa nó mở ra. 이렇게 봤더니 Và khi mở 문통을 ra, 봤더니 막 아내가 일어나 보세요. 일어나봐. 일어나봐. Đứng lên, ví dụ. 아내가 키가 작았어요. 웨슬리 목사님은 컸고 아내는 작았어요. Vợ thì nhỏ con, ông thì bự con. 웨슬리 목사님이 이렇게 있고 Mà 아내가 머리카락을 잡고서 막 흔드는 거야. mà ông nắm tóc. 머리가 nắm tóc. 그런 거를 이 친구가 본 거예요. Và cái ông bạn nhìn thấy. 그래서 그냥 사모님이 깜짝 놀라고 했는데 손에 머리카락이 잔뜩 집혀져 있어. Rồi khi bà thấy khách tới rồi quả hồn bên giật cái nào ra một cái thì dính một tận nắm tóc. 웨슬리 목사님이 이렇게 있다가 친구를 보더니 자네 2층에 올라가 있게
내가 조금 이따 올라갈게. 이렇게 태어나기만 하는 거예요. Dạ, ông nói là Mật tới hả? Chờ chút mình sẽ gặp. 그러니까 이 사모님이 아이고 나 정말 내가 당신 때문에 못 살아. 뭐 좀 화를 내고 그러면 좋겠는데 화도 안 내고 그냥 뽑히면 뽑히는 대로. Dạ, không phải là cãi nhau bình thường, chỉ cần cãi nhau bằng miệng thôi là đủ rồi, mà này không chịu, phải đòi phải dịch tắt của ông mới chịu. 웨슬리 목사님은 어떻게 그럴 수 있을까요? Làm sao mà ông chấp nhận chuyện đó? 그 마음에 주님이 부어주신 사랑이 넘치고 있는 거예요. Bởi vì tình yêu của Chúa đầy dẫy ở trong lòng của ông. 그리고 예수님이 얻어맞으셨던 것, Ông những gì mà ông phải chịu, 침뱉음을 당했던 것, những gì mà ông phải nhịn, 이런 것들이 그냥 가득한 거예요. 그런 사랑이. bởi vì tình yêu của Chúa ông mới làm như vậy. 그러니까 그 고통 중에도 예수님을 생각하고 Cho nên lúc mà bị như vậy thì ông vẫn nhớ đến Chúa. 가엾은 아내를 위해서 화살 기도를 해요. 즉석에서 주여 Ông 불쌍히 vẫn cầu 여기소서. nguyện cho vợ của mình. 머리카락 같은 게 뭐가 문제겠어요? Mắt đâu có làm sao đâu. 실제로 영생 묻었다고 막 이거 돌려갖고 그냥 빵꾸 났을 때 이 피가면 뭐가 문제겠어요 이게. Giống như vợ tôi nhuộm tóc cho tôi. 아무 문제 안 해요. 이거 다 써볼 거예요. Chịu đựng cái da nhưng mà không sao. 네. 우리 형제님 지금 뭔 얘기인지 모르죠? Chắc là mục sư không biết là chuyện gì đang xảy ra. 웨슬리 목사님 그렇게 주님께 충성하고 사랑하고 그렇게 희생하고 해서 이긴 자가 돼요. 이긴 자가. Và trải qua những cái thử thách đó để trở nên những người thắng. Amen. 그분도 지금 새 예루살렘에 가서 예수님의 있어요. Vì cái đó mà họ được ở trong Jerusalem mới. 남성이나 여성이나 상관없이 정말 최고로 예수님을 사랑했던 분들, 그렇게 희생하고 그렇게 연단받았던 분들을 주님은 자기 신부로 택하여 뽑으세요. Dù là nam hay là nữ cũng đều sẽ trở thành nàng dâu của Ngài. Amen. 마음이 청결해진 사람들. Là những người có lòng trong sạch. 죄가 깨끗이 씻기고 Đó là người 악습이 thanh thải tội lỗi của mình. 깨끗이 제거되고 Loại bỏ những cái điều gian ác. 인간의 정과 욕도 다 십자가에 못 박고 Đóng đinh mọi cái tham vọng sắc thịt của mình. 오직 하나님의 사랑과 예수님의 사랑으로 꽉 차버린 사람들. Để được đổ đầy tình yêu và ân điển của Chúa. Amen. 여기에는요 목사님이라고 되는 Dù 건 là 아니고 mục sư không phải mục sư là được. 남성 여성과 관계없고 Cũng không phải là 아이들도 관계없어요. dù là đứa trẻ hay là dù là người nữ hay là người nam. 오직 예수님을 정말 사랑해서 정말 만들어져간 작품들이에요. Đều là những điểm mà Chúa làm nên 우리 tuyệt vời. 딸은 Amen. 우리 딸은 몇 살이에요? Trong mấy tuổi? Dân lệ. 14? 오 15살짜리 아들이 있었어요. 15살짜리 아이가 있었어요. Có một đứa trẻ 15 tuổi. 도미니코라고 하는 이름이에요. 도미니코. Dominico. 근데 이 친구는 이 정도 나이에 그냥 예수님을 사랑하고 싶어갖고 막 자꾸 불타오르는 거예요. Và cái cậu bé này rất là yêu Chúa và lúc nào cũng muốn yêu Chúa. 교회 가는 게 더 좋고 Đến nhà thờ 찬양할 때는 뜨거워지고 và thích từ khắc lên trên Chúa. 그리고 오직 예수님 만나고 싶어요. 이런 소망이 커가는 거예요. Và muốn được gặp Chúa, ao ước được gặp Chúa. 그 주님이 그게 너무 예쁘고 사랑스러워서 그에게 더 은혜를 부어주십니다. Và Chúa thấy điều đó rất là đẹp lòng Ngài và Ngài đã ban phước lên nó. 그래갖고 이제 오직 예수님이 기뻐하실 말만 하려고 하고 그런 행동만 하려고 해. 야, 정말 특별한 은혜를 받은 거예요. Và đứa trẻ rất là đặc
liệt, nó thích nói những lời về Chúa vui, nó thích là làm những việc về Chúa vui. 그 어느 날은 이러고 다녀. 이러고. 눈을 조금 떴다가 Đi mà nhắm mắt đi rồi mở mắt ra nhìn thấy có 그 눈을 잘 이렇게 안 보고 이러는 거야. 그래서 nó ít thường mở mắt. 야, 너 왜 눈을 그러냐? 눈이 아프냐? Người ta hỏi đau mắt thì sao vậy con? 아니, 나는 오직 예수님만 보고 싶어. Nó nói là con chỉ muốn nhìn thấy Chúa thôi, không muốn nhìn những thứ xung quanh. 그래서 세상에 화려하고 재미난 거 이런 거 보다가 예수님을 잃어버릴까봐 나는 자꾸 예수님만 주목하려고 해. 이러는 거예요. Nó nói là nếu nhìn thấy những điều xung quanh thì nó sẽ mất đi cái tấm lòng dành cho Chúa, cho nên nó không muốn nhìn thấy. 이거 특별한 의미예요. Rất là đặc biệt, nó đứa trẻ rất là đặc biệt. 왜냐면 친구들하고 놀다가 친구들이 싸워요. Khi mà nó chơi với bạn và có những cái sự cãi vã. 하여튼 싸우는 게 친구들도 싸우지만 부부들도 싸우는 게 많아 세상에는. Rất là nhiều những cái sự tranh cãi dù là bạn bè gia đình. 근데 그 이제 어린애들이 싸우는 때에도 그 싸우는 애들 옆에 가운데로 끼어드는 거예요. Khi mà những cái đứa kia đánh nhau thì nó chen vào giữa. 그리고 막 싸울 때 차라리 나를 때려. Nó kêu thôi mấy bạn đừng 나를 đánh nhau, 때리라고. hai bên đánh nhau ở giữa. Nó nói là đánh nó. 그러니까 nó đi. 이제 친구들 너 왜 그래? 너 왜 그래? mấy bạn kêu bị làm gì vậy? 나 너희들이 죄를 짓는 거를 나 보고 싶지 않아. Tôi không muốn mấy bạn đánh nhau. 너네들이 그러는 거 우리 예수님이 얼마나 마음이 아프시겠니? Chúa sẽ rất buồn khi chúng ta đánh nhau. Mà 차라리 나를 때려. thôi đánh tôi đi để khỏi đánh nhau. 이야, 참. 정말 은혜죠. Không thể làm. 그걸 사모한 거예요. Nhưng mà nó ước ao. 주님 내 마음이 정말 주님만을 소유할 수 있게 깨끗해졌으면 좋겠어요. Muốn cái tấm lòng chỉ dành cho Chúa thôi, được trong. 그리고 예수님이 어떻게 걸으셨을까 행동하셨을까 이런 것만 생각하는 거예요. Nó suy nghĩ đến những việc Chúa làm, những lời Chúa nói. 그럼 꿈을 꿔. 예수님과 있는 만날 날을 꿈꾸고 Ước mơ cái ngày được gặp Chúa. 잠잘 땐 천국을 구경하고 싶어요. Và trong giấc ngủ á, nó cũng muốn được lên thiên đàng, được 나 오직 영혼에 오직 예수님으로 꽉 차가는 거예요. lúc nào nó cũng nghĩ đến Chúa. 주님도 기쁘시고 은혜를 많이 부으십니다. Vì Chúa rất vui tại tiếp tục ban phước lên trên nó. 그래서 조금 나쁜 생각을 하면 회개하게 하세요. Có những ý tưởng xấu là nó bắt đầu nản. 실수하면 또 주님 앞에 주님 용서해 주세요. 이렇게 하는 거예요. Cái mỗi lần đó phạm sai là nó đều xin 하여튼 주님이 직접 닦고 주님이 직접 만드시고 이렇게 갖고서 작품을 만들어서 giống như Chúa trực tiếp lau cho nó những cái vết ô nhơ, những cái làm cho nó được trong sạch. 15살에 죽었어요. Mới có 15 tuổi thôi mà nó chết. 깨끗하게 살다가 15살에 죽었어요. Nó sống một cái cuộc sống gọi là không có bị ô nhiễm tội lỗi và nó chết. 그 도미니코의 영혼은 지금 어디 있을까요? Mình nghĩ là linh hồn của nó bây giờ đang ở đâu? 예루살렘에. 할렐루야. 할렐루야. 새 예루살렘. Jerusalem mới ha. 거기는 오직 예수님만 사랑했던, 오직 하나님만 사랑했던 이들이 가서 사는 나라예요. Nơi đó 아니면 세상도 조금 사랑하세요. hỏi một sư là yêu Chúa rồi ngoài ra còn yêu gì nữa không? còn yêu gì không? 많은 사람들은 신앙생활을 하는 중에도 rất nhiều người sống đời sống đức tin. 한쪽은 세상에, Nhưng mà cũng dành cho thế gian. 한쪽은 천국에. Một
cái dành cho thiên đàng 실제로 là sống nhưng mà yêu cả hai. 너희가 재물과 하나님을 언제까지 두 개 다 갖고 살려고 하느냐? Và Chúa không muốn chúng ta dành cho cả hai, vừa yêu thế gian mà vừa yêu Chúa, hay là vừa yêu tiền bạc mà vừa yêu Chúa. 그래서 내가 오직 사나 죽으나 주의 것이로다 하는 고백을 정말 듣기 원하시고요. 정말 그런 삶이 되기를 원하세요. Và Chúa muốn chúng ta chỉ dành tấm lòng của mình cho Chúa thôi, và xưng với Chúa là chỉ có Chúa là đấng mà con yêu thôi. 제가 어저께 말씀드렸던 그 히엔이라고 하는 베트남 그 목사님도 순교자가 됐어요. 순교자. 그분도 아마 여기 가지 않았을까? 되더라고요. Và những cái người chắc có lẽ người đó cũng đang ở cái nước nhưng mà 오직 chỉ có dành cho tình yêu cho Chúa thôi. 자, 이런 사람들은 뭐라고 하냐면 어린 양의 신부라고 합니다. Họ được gọi là vợ của Chúa con. 아, 우리는 하나님의 자녀예요, 다. 저희 여기 다 하나님의 자녀인 사람 Những 있습니다. người tin Chúa đều là con của Chúa. 할렐루야. 그런데 Nhưng mà 그 중에서 신부를 하나님이 택하시고 또 만드시고 그리고 이끌어 올리세요. và Chúa muốn chúng ta được trưởng thành, được lớn lên, trở nên thanh sạch, để trở nên nàng dâu của Ngài. 그러니까 많은 사람들이 천국의 자녀, 백성이 되어서 들어갑니다. 천국에. Rất nhiều người được làm dâu của Chúa, con của Chúa để bước vào thiên đàng. 그 중에서 특별히 신부로 만들어 분들은 예루살렘 성으로, 새 예루살렘 성으로 이끌어 들이시는 거예요. Và Chúa muốn làm cho chúng ta trở nên những người vợ ở trong Jerusalem mới này. 그래서 천국에 들어가면 이렇게 돼 있어. Và khi vào nước thiên đàng, 사도 바울이 셋째 하늘이라고 말했어요. Phaolô nói về tầng trời thứ ba. 첫째 1층 청, 2층 청, 3층 청. 1층 청, 2층 청, 3층 청. Tầng trời thứ nhất, tầng trời thứ hai và tầng trời thứ ba. 여기가 뭐냐면 세루살렘 성이에요. Và Jerusalem mới nằm ở đây. 가장 높고 가장 밝은 곳, 하나님의 보호자가 있는 곳. Là nơi có ngai của Chúa. 그래서 해남대로 들어가는 거예요. 성장한 순서대로 들어가게 됩니다. Chúng ta được vào thành với tùy theo những việc mà chúng ta làm thì Chúa sẽ ban cho. 이 땅에서 주님을 더 많이 사랑하는 사람들이 더 높이 가게 하세요. Và khi chúng ta yêu Chúa nhiều hơn, chúng ta có được phần hưởng nhiều hơn, chúng ta được đến gần. 아니 여기만 들어가도 뭐 감사하지요. Được vào thiên đàng thôi 여기도 là đã 천국인데. cảm ơn Chúa rồi. 그런데 여기 들어가는 사람은 더 감사하지요. Và những người vào được nơi hiền nhiều của Chúa là cảm ơn Chúa rồi. 이곳에 들어가는 사람들은요, 그냥 오직 예수님밖에 없는 거예요. Nhưng mà khi chúng ta vào nơi sự ngai của Chúa đó, thì chỉ có Chúa thôi. 이들을 비밀시대 이긴 자들이라고 합니다. Đó là những người thắng trong thời kỳ của hội. 자, 이제 잠시 쉬었다가 Nghĩ một 이제는 그렇다면 이 이긴 자들을, 이 신부님들은, 이 영적 예수님의 부부들은 도대체 진짜 어떤 삶을 사는 건가, 어떤 누구일까, 이런 거를 제가 말씀드리려고 해요. Và chúng ta nghĩ một chút xong chúng ta sẽ nói tiếp cái phần liên quan đến người vợ mới đó. 이 말씀은 여기 이혼한 사람이든 부부든 억지로 참고 살던 어린이든 상관없어요. Và, 다 소망이 될 수 있는 거예요. và tất cả chúng ta đều có thể hy vọng để trở thành là người nàng dâu của Chúa. 할머니도 괜찮아요, 할아버지도 괜찮아요. Và dù là người lớn tuổi hay là người trẻ tuổi. 네. 불구자도 괜찮아요. Và 네? 다리 하나 없어도 돼요. dù là 가난해도 돼요. có bị khuyết tật cũng không sao. 주님이 정말 이것으로 가시고 할렐루야. 잠시 쉬었다 가겠습니다. Chúng ta có nhớ cái câu chuyện của ông Đức Vua Xích không? Không tài không chân đó.
Có nhớ không? Ông đã qua Việt Nam truyền giảng rồi đó. Không tay không chân đó. Không có tay không có